Căn đan của Hứa Khải lại leo thang. Từ Lệ Sa đưa cả Đàm Tùng Vận vào cuộc và cô tung ảnh và lịch sử trò chuyện riêng tư lên mạng. Căn đan đời tư của Hứa Khải lại tiếp tục leo thang. Từ Lệ Sa đăng ảnh thân mật và hồ sơ chuyển nhượng, thậm chí còn liên lụy đến cả Đàm Tùng Vận ngây thơ. Chi tiết ảnh chụp màn hình chat cho thấy mối quan hệ này không bình thường. Fan hâm mộ rời đi, danh tiếng của anh trong mắt người qua đường sụp đổ, hình tượng ề trai ngoan ghê trước đây hoàn toàn sụp đổ. Vụ việc của Hứa Khải vẫn chưa được giải quyết, tình tiết mới đã được hé lộ. Từ Lệ Sa công khai ảnh và nhật ký trò chuyện, khiến Đàm Tùng Vận vô tội bị lôi kéo vào. Tin tức về việc Hứa Khải ngoại tình, từng bị chị dâu cũ vạch trần, vẫn chưa lắng xuống, tình hình lại càng trở nên tồi tệ hơn. Từ Lệ Sa không chỉ đăng ảnh chụp chung của hai người mà còn chia sẻ ảnh chụp màn hình lịch sử trò chuyện của họ. Điều gây sốc hơn nữa là vụ việc này còn liên quan đến cả Đàm Tùng Vận, nghiêm trọng hơn cả những tiết lộ trước đó. Những bức ảnh Từ Lệ Sa công bố đều là ảnh riêng tư, không có bức nào là ảnh chính thức. Có một bức ảnh được chụp trong phòng riêng của một quán bar, Hứa Khải ngồi giữa ghế sofa, cô ngồi cạnh Hứa Khải, tay đặt trên tay vịn, rất gần anh. Hứa Khải cầm ly rượu trên tay, nhìn thẳng vào ống kính. Khoảng cách giữa hai người không phải là bạn bè bình thường. Một bức ảnh khác được chụp ở cửa khách sạn, cảnh đêm dưới ánh đèn đường. Hứa Khải giúp cô xách túi, tay còn lại đút vào túi quần. Hai người sánh vai bước đi, dáng vẻ vô cùng thân mật. Nhật ký trò chuyện thậm chí còn rõ ràng hơn, với dấu thời gian hiển thị rõ ràng trong ảnh chụp màn hình, chứng minh chúng không phải ảnh đã qua chỉnh sửa. Có lần, Hứa Khải gửi cho cô ấy một tin nhắn vào ban đêm, "Chị vừa xong việc, em ngủ chưa?" rồi kèm theo biểu tượng mặt trăng. Ngoài ra còn có một nhật ký chuyển khoản. Hứa Khải đã chuyển cho cô ấy 500 nhân dân tệ, kèm theo ghi chú để mua đồ ăn vặt. Điểm mấu chốt nhất là Từ Lệ Sa hỏi, trước đây khi quay phim, anh và Đàm Tùng Vận có thực sự có quan hệ gì không? Hứa Khải trả lời, chúng tôi chỉ hợp tác với nhau một lần, không có gì khác, và chúng tôi đã không liên lạc trong một thời gian dài. Điều này trực tiếp kéo Đàm Tùng Vận vào vũng lầy này. Đàm Tùng Vận vẫn chưa lên tiếng về việc này. Cả hãng phim lẫn cô đều chưa công bố bất kỳ thông tin liên quan nào. Đàm Tùng Vận luôn là một nữ diễn viên tươi trẻ, trong sáng, đảm nhận những vai diễn như nữ sinh viên hay chị em dịu dàng, và luôn được khán giả yêu thích. Cô chưa từng dính líu đến scandal nào với Hứa Khải trước đây, nên việc đột nhiên nhắc đến mối quan hệ với anh hoàn toàn là vô cớ. Người hâm mộ đang chờ đợi phản hồi từ cô, lo sợ những chuyện không liên quan này sẽ ảnh hưởng đến công việc của cô. Suy cho cùng, cô chẳng làm gì sai, và thật bất công khi bị chỉ trích vô cớ. Khi Ngô Mưu Phàm gặp rắc rối, có người đã tiết lộ nhật ký trò chuyện của anh. Ban đầu, một số người hâm mộ không tin, cho rằng đó là giả mạo. Tuy nhiên, thời gian và địa điểm trong nhật ký đều trùng khớp, và còn có những bằng chứng khác ủng hộ tuyên bố này. Cuối cùng, sự thật đã được phơi bày, và Ngô Mưu Phàm hoàn toàn bị tiêu diệt. Bây giờ, lịch sử trò chuyện bị Từ Lệ Sa tiết lộ cũng có dấu thời gian, nội dung trò chuyện cụ thể, thậm chí cả ghi chú chuyển khoản cũng rất rõ ràng. Những chi tiết này không thể tùy tiện bịa ra. Một khi đã được xác nhận, Hứa Khải sẽ không thể xoay chuyển tình thế. Đây chính là điển hình của câu ê nhổ cà rốt thì sẽ lôi bùn ra. Hứa Khải vẫn chưa giải quyết xong chuyện riêng tư, lại còn lôi cả Đàm Tùng Vận ngây thơ vào. Dù Từ Lệ Sa làm vậy để trút giận hay vì mục đích khác, thì việc kéo người không liên quan vào cũng không phải là điều nên làm. Đàm Tùng Vận và Hứa Khải chỉ hợp tác trong một bộ phim và từ đó đến nay không hề có bất kỳ tương tác nào với công chúng. Việc khơi lại chuyện này lúc này chỉ khiến cô phải chịu đựng những lời đồn đoán của cư dân mạng một cách vô ích, hoàn toàn không có lợi cho danh tiếng của cô. Đội của Hứa Khải vẫn trả lời thông tin mới bằng lối mòn cũ, chỉ nói trong nhóm người hâm mộ rằng nghệ thông tin trên mạng không đúng sự thật, đừng tin vào đó khi mà không đưa ra bất kỳ bằng chứng nào để bác bỏ. Lần trước chị dâu cũ tung tin đồn, họ cũng phản ứng y như vậy. Giờ lại làm thế này nữa, chẳng ai tin cả. Người qua đường thấy mà chỉ thấy tội lỗi. Nếu thật sự không đúng, cứ vứt lịch trình ngày hôm đó của Hứa Khải đi, hoặc chứng minh lịch sử chat là giả. Nói suông cũng vô ích. Khi chị dâu cũ của Hứa Khải tiết lộ tin tức, nhiều người hâm mộ đã lên tiếng bênh vực anh, cho rằng chị dâu cũ cố tình vu khống anh vì mâu thuẫn gia đình. Lần này, Từ Lệ Sa công khai ảnh và tin nhắn trò chuyện, hơn một nửa người hâm mộ đã lên tiếng bênh vực anh. Sau đó, tôi nghe một người bạn làm hậu kỳ tại một công ty phim ảnh và truyền hình nói về chuyện này.
Anh ấy nói rằng đã xem lại bức ảnh nhiều lần, và càng xem lại càng thấy có gì đó không ổn. Cậu có để ý tai phải của anh ấy không? Sukai bị ngã hồi nhỏ, có một vết sứt nhỏ trên dái tai, nhưng trong ảnh thì nó nhẵn thính, như thể mới mọc lại vậy. Anh ta còn nói rằng anh ta đã dùng phần mềm chỉnh sáng tối và thấy các hiệu ứng chuyển sáng tối trên khuôn mặt Hứa Khải trông giả tạo, như thể chúng được thêm vào trong quá trình hậu kỳ. Công nghệ AI đổi mặt giờ tiên tiến quá, ngay cả bóng mi cũng chính xác. Tôi không hiểu công nghệ này, nhưng nghe điều này làm tôi nhớ đến đám cưới của anh họ tôi cách đây không lâu. Công ty tổ chức đám cưới đã chụp một bức ảnh kỷ niệm 10 năm cho cặp đôi mới cưới, ngay cả nếp nhăn cũng được Photoshop một cách hoàn hảo. Nếu ai đó thực sự bỏ công sức dàn dựng điều này, thì một bức ảnh duy nhất thực sự nói lên điều gì? Người hàng xóm kỹ thuật số của tôi, biệt danh Elao Pao, chuyên gia xác minh ảnh. Video của Từ Khải khẳng định anh độc thân, và sếp Vu Chính còn đi xa hơn nữa, công kích trực tiếp trên mạng xã hội, khẳng định cảnh nắm tay chỉ là diễn tập và đe dọa sẽ báo cảnh sát bất cứ ai lan truyền tin đồn. Nhưng cư dân mạng không tin, thời gian chụp ảnh rất rõ ràng, vậy nữ diễn viên cùng đoàn phim là ai? Đoàn của Đàm Tùng Vân vẫn im lặng, khiến người hâm mộ phẫn nộ. Ai là người nói dối trong ra show mơn này? Lần này Từ Lệ Sa đã dốc toàn lực, trực tiếp vạch trần sự thật trên mạng, tuyên bố cô và Từ Khải đã chia tay từ lâu, nhưng anh vẫn giữ bí mật. Bằng chứng đầu tiên cô tung ra là một bức ảnh nắm tay từ năm 2022, rõ ràng có dấu thời gian. Cô còn chia sẻ một bức ảnh chụp một chiếc váy, khẳng định đó là quà tặng của Hứa Khải năm đó. Ngay khi những bằng chứng hình ảnh hữu hình này xuất hiện, Internet đã lan truyền chóng mặt. Nhiều người tự hỏi tại sao họ chỉ mới lên tiếng vào thời điểm này khi họ đã chia tay vào năm 2022. Từ Lệ Sa không nói rõ lý do, nhưng thái độ của cô rất kiên quyết, cho thấy rõ ràng cô sẽ đào bới lại quá khứ. Hứa Khải cũng phản ứng nhanh chóng, khiến sếp của anh, Vu Chính, nổi giận và phải livestream. Anh giải thích bức ảnh nắm tay trước ống kính, nói rằng đó là lời thoại bình thường giữa hai diễn viên, nghĩa là họ đang trong mối quan hệ công việc chứ không phải tình cảm. Anh ta còn chỉ trích các trang mạng lan truyền tin đồn, đe dọa sẽ báo cảnh sát và kiện họ tội phỉ báng. Ngay sau đó, một tuyên bố chính thức từ studio của Từ Khải được đưa ra, nêu rõ Từ Khải hiện đang độc thân. Điều này rõ ràng có nghĩa là anh ta hoàn toàn phủ nhận mọi mối quan hệ đang diễn ra với Từ Lệ Sa, hoặc bất kỳ nỗ lực che giấu mối quan hệ của họ. Hiển nhiên Từ Lệ Sa không tin. Cô không hề nhượng bộ trước lời phủ nhận của đối phương mà tiếp tục bổ sung thêm những tiết lộ. Cô đề cập đến một mốc thời gian quan trọng, đó là năm 2022, khi Từ Khải cùng đoàn phim quay phim. Cô cho biết hai người đã chia tay vào thời điểm đó, nhưng Từ Khải có mối quan hệ với các diễn viên cùng đoàn phim. Mặc dù cô không nêu tên cụ thể, nhưng ngay khi mốc thời gian này được công bố, cư dân mạng đã lập tức xác định được người đó. Lịch trình công khai cho thấy Từ Khải thực sự đang quay bộ phim truyền hình You Are More Beautiful Than Starlight cùng Đàm Tùng Vận vào năm 2022. Dòng thời gian hoàn toàn trùng khớp. Anh ta nhìn vào ảnh chụp màn hình vị trí và ngay lập tức lắc đầu, cái bức ảnh đó không được chỉnh sửa tốt. Anh ta nói rằng ứng dụng bản đồ bị sai phiên bản, ngay cả tên Wi-Fi cũng lộ ra. Bộ định tuyến này đã nhiều năm tuổi, ai vẫn còn dùng mẫu này. Tôi thậm chí còn kiểm tra bộ định tuyến của mình, nó được đặt tên là Xiaomi A67e, rõ ràng là một mẫu mới. Lão Bào cười khúc khích nói, cái dù muốn giả vờ thì cũng phải tìm hiểu chứ. Ít nhất cũng phải xem những cái tên nào đang nổi chứ. Nghe thì có vẻ buồn cười, nhưng rồi tôi lại thấy hơi bất an, lỡ cô ấy diễn thật thì sao? Sau đó, tôi thấy có người trong nhóm Đao Bần nói rằng Từ Lệ Sa gần đây đang làm album ảnh. Trước đó, cô ấy đã bóng gió quen biết Hứa Khải trong vài bài đăng, nhưng anh ấy không trả lời. Liệu đây có phải là một chiêu trò lợi dụng sự nổi tiếng của một ngôi sao hàng đầu để tự tạo dựng sự nghiệp cho mình không? Nhưng cũng có nhiều người lên tiếng bênh vực cô ấy. Ví dụ, một bạn học cấp 3 bình luận trên Weibo rằng cô ấy xuất thân từ một gia đình khá giả, cha cô ấy làm bất động sản, và từ nhỏ cô ấy chưa bao giờ thiếu tiền. Cô ấy thường đăng ảnh mình dạy học ở vùng núi lên WeChat Moment và thậm chí còn tự bỏ tiền túi ra mua cặp sách cho các con. Nếu cô ấy muốn nổi tiếng thì đã nổi tiếng từ lâu rồi. Sao lại phải mạo hiểm như vậy? Điều này làm tôi nhớ đến một người họ hàng cùng quê. Cô ấy có tính cách bướng bỉnh, khi bị hiểu lầm thì không chịu giải thích. Cuối cùng cũng phải mất thời gian để minh oan cho cô ấy.
Lòng người đôi khi mạnh hơn bằng chứng. Nhưng vấn đề là, ai sẵn sàng chờ đợi sự thật dần dần hé lộ trong thời buổi này? Một tìm kiếm thịnh hành có thể gây xôn xao trong 3 ngày, và đến ngày thứ 4, mọi người lại chuyển sang chuyện khác. Điều kỳ lạ nhất là Hứa Khải im lặng cả ngày. Hãng phim của anh ta chỉ đưa ra một tuyên bố nhạt nhẽo, nói rằng nó đã được giao cho cơ quan pháp luật mà không hề xác nhận liệu họ có thừa nhận những bức ảnh đó hay không. Bạn tôi làm việc trong bộ phận quảng cáo cho một công ty điện ảnh và truyền hình. Vừa uống rượu, anh ta vừa lẩm bẩm với tôi, ở ngày nay, khi một nghệ sĩ gặp rắc rối, phản ứng đầu tiên của họ không phải là làm rõ, mà là xem các nhà đầu tư nói gì. Anh ta giải thích rằng bộ phim mới nhất của Hứa Khải có 2 nhà đầu tư, một người muốn anh ấy thể hiện một hình ảnh trẻ trung, trong khi người kia lại nghĩ anh ấy nên thể hiện một người đàn ông trưởng thành hơn. Toàn bộ tình huống này sẽ gây khó khăn cho cả hai bên, nên hãy cứ để nó như vậy đi. Tôi đã rất sửng sốt. Hóa ra mối quan hệ của người nổi tiếng không chỉ là chuyện tình cảm, họ cũng bị ràng buộc bởi hợp đồng, thân phận và quảng cáo. Mọi động thái đều liên quan đến tiền bạc, mọi lời nói về nó đều là một âm mưu. Về phần Tang Song Quyên, người vô tình bị liên lụy, hầu hết cư dân mạng đều bày tỏ sự thông cảm với cô, cho rằng cô không làm gì để phải gặp rắc rối. Sự im lặng của cô cũng được diễn giải là người vô tội thì vẫn vô tội. Tất nhiên, cũng có người thắc mắc liệu cô có điều gì giấu giếm không. Hứa Khải vẫn chưa lên tiếng. Bài đăng cuối cùng của anh ấy là một bức ảnh bình minh với dòng chú thích, một ngày mới, cứ chạy đi. Tôi nhìn chằm chằm vào nó một lúc lâu, không chắc anh ấy đang ám chỉ sự ngây thơ hay chỉ đơn giản là quá lười để trả lời. Có lẽ anh ấy đã quen với điều đó, trong ngành này, càng giải thích thì càng có nhiều kẽ hở, im lặng là lựa chọn an toàn hơn. Nhưng chúng tôi, những người ngoài cuộc, lại cảm thấy như đang bị hồi hộp, liên tục đọc bình luận, xem ảnh chụp màn hình và đoán già đoán non về động cơ, như thể chỉ cần đào sâu thêm một lớp nữa là sự thật sẽ lộ ra. Một số fan đã nói trong chủ đề siêu cấp. Chờ bằng chứng thực tế, nếu đúng là vậy thì tôi sẽ không làm fan nữa, và một số fan đã trực tiếp xóa nội dung ủng hộ trước đó. Có thể thấy rằng fan không phải là kẻ ngốc và sẽ không mù quáng tin vào điều đó. Chuyện của Hứa Khải không còn là chuyện riêng tư đơn thuần nữa. Việc liên lụy đến Đàm Tùng Vận vô tội chỉ khiến anh ta càng thêm chán ghét. Bất kể chứng cứ có được chứng minh hay không, danh tiếng của anh ta đã hoàn toàn sụp đổ. Uy tín mà anh ta từng gây dựng qua phim cổ trang về cơ bản đã bị phá hủy hoàn toàn sau 2 tiết lộ này. Ngay cả khi Hứa Khải đưa ra bằng chứng bác bỏ cáo buộc lúc này, danh tiếng của anh ta cũng rất khó khôi phục. Hình tượng anh chàng trong sạch trước đây của anh ta đã sụp đổ, và dù anh ta có giải thích thế nào, khán giả cũng sẽ không còn tin anh ta nữa. Bạn nghĩ những bức ảnh và nhật ký chat mà Từ Lệ Sa công bố có phải là sự thật không? Có phải Đàm Tùng Vận cố tình bị lôi kéo vào chuyện này không?